Chào tất cả các ông, tôi là Bình Đầu Ca đây. Tôi đam mê dã ngoại và đặc biệt là thích mạo hiểm. Trong thử thách sinh tồn đảo hoang tập trước, dù gặp nhiều khó khăn, nhưng sản vật ở đó trong thời gian chờ làm vi xưa, tụi tôi đã đi qua nhiều nước và đặt chân đến một bộ lạc nguyên thủy ở vùng Papua. Họ sống sâu trong núi lớn, đời đời kiếp thời gian ở chung. Tụi tôi học được nhiều mẹo săn bắn truyền thống, và thế là tôi cùng đồng đội lập tức lên đường ngay. Lênh đênh trên biển hoang dã hơn 3 tiếng đồng hồ, tụi tôi đã tới eo biển hoang sơ để bắt đầu hành trình. Đặc biệt lần này còn có một bơ là người triệu view chân thực nhất sẽ lên đảo hoang và tham gia thử thách sinh tồn cùng tụi tôi. Chào Pháo Nhi nha, lên đảo này là phải đồng thử thách cực hạn, khởi đầu chỉ với một con dao duy nhất, phải tự lực cánh sinh. Ông chuẩn bị tâm lý chưa? À được, chơi luôn ông ơi. Ok ngon, chiến thôi. Pháo Nhi ơi, tụi mình vừa mới đặt chân lên đảo nè. Trước tiên phải khảo sát địa hình và đi tìm nguồn nước ngọt. Tụi tôi đi một vòng quanh đảo thì thấy vài cây dừa, nhiều cỏ dại không tên và một bãi chuối hoang dại. Trong thân cây chuối hoang này chứa lượng nước rất dồi dào. Trên này còn có một buồng chuối xanh nữa nè. Một dao đây, chiến thôi. Cây đổ dầm luôn kìa. Nhìn dòng nước ngọt rỉ ra từ lõi chuối kia. Cái gì thế kia? Đang chặt chuối thì nghe tiếng động lạ bên cạnh. Xem thử là con quái vật gì nào. Đừng để nó chạy mất nha. Ai cha cha, con gì thế này? Đừng để nó chạy mất. Nhanh lên, giữ lấy nó. Trong hang có một con kỳ đà khủng đang trốn ăn lá cây nè. Để tôi đeo găng tay bảo hộ. Con hằng này nhìn nhỏ nhắn mà ông giữ khẩn thận. Thò tay vào hang, tóm được cái đuôi rồi. Lên nào con trai. Giữ chặt lấy nó nhanh lên. Một tay bóp cổ, một tay giữ đuôi. Nhìn mặt lão Pháo Nhi tái mét, con này răng sắc lắm, ngược trong lấy vỏ chai nhựa chụp vào đầu nó. Làm cái dậu móm tự chế cho nó đỡ cắn bậy nha. Buộc chặt lại là xong. Hôm nay nguồn thức ăn và nước uống coi như tạm ổn rồi. Cho nó lên ba lâu rồi rút quân về bãi biển thôi anh em. Nước giải quyết xong, giờ phải lo chỗ ngủ trước khi trời tối đen. Tay đến ai đến re ơi. Tụi tôi dựng một tay dưới gốc cây gỗ này để dựng lều lẹ lên. Vì chỗ này khuất gió lại hướng về phía mặt trời mọc rất ấm. Đang chặt cây dựng lều thì nghe thấy tiếng con gì kêu ở đây nè. Trong hốc cây khô có một con vật nhỏ đang trốn nè. Để đeo găng tay vào bắt nó ra xem là con gì nha. Lên nào tiểu tử, kéo nó ra ngoài xem. Hóa ra là một con tồi cáo nhỏ đặc trưng của vùng Papua. Nhìn nó giống con túi chuột, khá là hung dữ nha. Con này nhỏ quá không có thịt mấy, thôi tha cho nó đi. Trông cũng dễ thương, thả nó về tìm mẹ đi. Giải trí xong rồi, quay lại công việc chặt tre nứa thôi. Cố gắng vác đống gỗ này về bãi tập kết trước khi trời tối đen. Lão Pháo Nhi vác nặng tí mà than thở dữ quá trời. Cố lên ông anh, sắp tới nơi rồi, không được bỏ cuộc. Con đủ vật liệu rồi, giờ tiến hành dựng khung sạt lều. Tiểu Nguyệt cũng vừa đi hái được mấy trái dưa hoang về nè. Do các biển ban đêm rất lạnh và ẩm nên bắt buộc phải làm giường cao. Nghe nói đảo này đêm xuống có nhiều dã thú tấn công lắm. Phần sạp nằm lót bằng cọc tre nứa thẳng hàng tầm tắp. Phần mái lợp bằng lá dứa dại bản to để che mưa chắn gió. Vậy là chỗ trú ẩn cơ bản đã hòm hòm, mai tính tiếp. Giờ đói rụng rời rồi, phải đi chuẩn bị bữa tối thôi. Sao rồi Lý Pháo Nhi, còn trụ nổi không? Làm ngụm nước dừa đi, nước dừa lấy lại sức rồi tôi đi xử lý con kỳ đã làm đồ ăn. Đêm đầu tiên đành ăn thịt rừng đỡ vậy, chưa kịp đi đánh cá. Kỳ đà ngoài tự nhiên ăn tạp nên thịt có mùi hôi tanh đặc trưng. Tôi lên núi bẻ mấy bông hoa gừng dại này về để khử mùi. Nhét đầy hoa gừng vào bụng nó rồi cuốn chặt lên khung. Dùng dây leo rừng cuốn cố định thật chặt thân nó lại. Chuẩn bị lên vỉ nướng, giờ chỉ thiếu duy nhất một thứ, lửa. Bắt đầu màn thử thách cơ bắp. Khoan gỗ lấy lửa này rất tốn sức nhưng vật liệu thô sơ, dễ làm hoang dã. Đòi hỏi phải xoay liên tục với tốc độ cao để mùn gỗ tích nhiệt. Ép lực tay hết cỡ nào, đại lực sức kỳ tích, quay mạnh lên. Khói lên rồi, khói lên dày đặc rồi anh em ơi. Cháy rồi, mừng rơi nước mắt, có lửa rồi. Lửa là yếu tố sinh tồn cốt lõi để nấu ăn và đuổi dã thú.
Không có nồi nên tụi tôi nướng trực tiếp trên lửa luôn. Pháo Nhi vào cánh bếp dùng nha. Tôi đi làm cái bẫy kiếm thêm đồ ăn. Ok ông bạn, cứ giao cho tôi lo. Tận dụng phần nội tạng thừa làm một tụi nó hay đi. Cắm rào gỗ xung quanh chắn lại. Chỉ chừa một khe nhỏ, đặt mồi và làm bẫy thòng lọng bằng dây rừng. Con nào chui qua ăn mồi sẽ bị dây siết chặt cổ quá chết liền. Bẫy đặt xong rồi, mai già chết. Giờ về ăn tối thôi. Pháo Nhi ơi, thịt chín chưa ông? Chắc chín rồi ông ơi, nhìn ngon quá. Lửa hơ vừa vặn, da cháy cạnh vàng ruộm, mỡ chảy xèo xèo thơm phức. Ăn thử miếng xem. Mê mơ y mơ y mơ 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 em. Món xuất sắc luôn các ông ạ. Thịt ngọt chắc, vị y chẳng thịt gà, như món gà ăn mày vậy. Thèm không Pháo Nhi, làm miếng đi. Thôi thôi tôi chịu, không nuốt nổi. Không ăn thịt thì phí đời, thôi ăn tạm khúc chuối hoang nướng này đi. Cái này được nè, ngon ngon. Đấy, sinh tồn chỉ cần vậy. Một món mặn một món chay kết hợp là đủ năng lượng rồi. Không biết những ngày tới trên hòn đảo Papillon đầy cạm bẫy này. Ông bạn Triệu Vưu Lý Pháo Nhi còn phải khóc thét bao nhiêu lần nữa. Anh em nhớ ấn đăng ký kênh Review Sinh Tồn để đón xem tập tiếp theo nhé.